Các bạn thân mến, rất vui được gặp lại các bạn trên kênh Phim 247. Những bộ phim tình cảm ngọt sủng Thái Lan ngày càng được nhiều người đón nhận bởi dàn diễn viên xinh đẹp, tình tiết hấp dẫn và nhiều ý tưởng mới lạ. Với top 20 phim Thái Lan ngọt sủng hay nhất về tình yêu sau đây, chắc chắn sẽ khiến mỏ phim Thái như bạn hài lòng đấy. 1. Nàng dâu tinh quái Nicha Nutanicha Bonawas. 2. Hương tình yêu dấu Euro Rosawat Brapieramida. 3. Cô nàng Matalada Jamesy Toy Jarimpol. 4. Công chúa ngủ ngáo, người đẹp ngủ trong rừng, Lee Thanat, Kimi Chermarin, Pepo Nuchapan. 5. Chinh phục nàng siêu sao, Gup Kanawut, Janie Tiemphosuan. 6. Yêu thương nhiệm màu, Park Bang, Pimat. 7. Hôn lễ chấp nhoáng, Publuk Phonthip, Tono Fakin. 8. Chàng Donovan yêu dấu, Luk Ishikawa, Namtan Tinari. 9. Cô dâu thở máy, Sapon Asawamunkong, Chap Varakon, Ching Ching. 10. Bầu trời của đất, phim Thanapat, Prang Kanarun. 11. Linh hồn lạc bước, Kovacin, Pink Floyd Papawadi. 12. Vòng trời ôm đất, Buon Nalinthip, Buen Khanin. 13. Nhân duyên trêu đùa, Thoi Pongsakon, Chia Thi Kampon. 14. Nàng vệ sĩ của tôi, View Wanarot, Ken Fupum. 15. Nữ hoàng cá muối, Gretin Kunarong, Chippy Sirin. 16. Thầm ác để anh đừng yêu, Min Pechaya, Win Metawin. 17. Mùa hè của hồ ly bản Thái, Pus Putichai, Mai Davika. 18. Rể nhà nông dâu phú thị, Kem Gusawi, Mukda Narinrak. 19. Thần nam quỷ nữ, August Varichavit, Ai Kamunit. 20. Anh chồng bất đắc dĩ, Euro Josawat, Pink Floyd Papawadi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video trên kênh Phim 247. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong các video mới hơn.